Hôm qua, thợ săn Glenn đã săn được một con nai sừng tấm nặng khoảng 700 kg. Anh chỉ cần một viên đạn đã hạ gục được nó. Sau đó anh chở tất cả số thịt về bằng chiếc thuyền nhỏ. Với gần 400 kg, cả thịt lẫn xương thu được Glenn đặt gọn gàng trên giá gỗ. Cuối cùng là cái đầu nai, cũng được anh đặt nốt xuống. Lúc này, trái tim anh đã nhẹ bẫng. Công việc năm nay đến đây coi như đã hoàn tất. Chừng ấy thịt khiến Glenn chỉ nhìn thôi cũng thấy đói. Dù đã vất vả suốt bao ngày, nhưng chưa thể yên tâm. Giờ vẫn là lúc phải bảo vệ thành quả, giữ thịt khỏi bị thú hoang đánh cắp. Ngày hôm sau, một lớp tuyết mỏng đã phủ lên mặt đất. Nhìn từ xa có thể thấy một màu trắng nhẹ xen lẫn sương mù mờ ảo. Glenn từ trong nhà bước ra với cây súng trên tay. Anh tiến lại gần và mở tấm bạt lên. Thịt nai đỏ tươi vẫn còn nguyên trên giá gỗ. Hôm nay, anh sẽ treo hết đám thịt lên giàn gỗ trên cao để đề phòng bị gấu tới. Glenn dùng thang trèo lên, rồi buộc hai đầu dây thừng vào hai đầu cột để làm một chiếc dòng dọc. Xong xuôi, anh xỏ dây vào từng miếng thịt, móc vào dòng dọc rồi bắt đầu kéo lên. Khi thịt lên đến độ cao thích hợp, anh leo lên thang rồi từ từ thả miếng thịt xuống kệ gỗ cao. Khi đang tháo móc để thả xuống, bất ngờ sợi dây bị tuột khỏi tay anh. May mắn là miếng thịt rơi xuống, chứ không phải anh. Với Glenn, kết quả này vẫn còn chấp nhận được, cùng lắm làm lại từ đầu. Treo xong một miếng, anh vẫn còn vài miếng nữa. Cuối cùng là cái đầu nai, được anh gắng hết sức kéo lên. Chiều nay có chút gió se se lạnh, đúng là thời tiết lý tưởng để bảo quản thịt. Phải nói là thiên thời, địa lợi, nhân hòa cho Glenn. Số thịt này sẽ không bị hỏng suốt mùa đông. Một tuần làm việc đổi lấy 6 tháng lương thực, một món hời đáng giá. Hãy cho tôi một điểm tựa, tôi sẽ nâng bổng cả trái đất lên. Glenn đang làm đúng theo nguyên lý đòn bẩy của nhà bác học toàn năng của Hy Lạp cổ đại Archimedes. Dưới sức của Glenn, ngôi nhà nhấc lên được, nhưng vấn đề là anh sẽ thoát ra bằng cách nào? Glenn, thợ săn ở dãy núi Bruce, lấy ra một vài viên đạn đặt lên bàn. Viên đạn nhanh chóng trượt xuống dưới đất. Lúc mới dựng căn chòi, nó còn rất bằng phẳng, nhưng giờ một góc nhà đã nghiêng lún về bên phải. Trước khi mùa đông khắc nghiệt kéo đến, anh cần gia cố lại. Glenn dùng nguyên lý đòn bẩy để nâng nhà lên, chặt một cây gỗ không dùng đến làm đòn bẩy. Sau đó, anh nhét khúc gỗ vào rồi dùng sức nhấn xuống. Căn nhà bị nhấc lên. Mặc dù khúc gỗ bị gãy, nhưng điều đó chứng minh rằng nguyên lý này rất đúng trong trường hợp này. Anh chọn lại một khúc gỗ cứng cáp hơn, nhưng thử đi thử lại vẫn thất bại. Buồn bực trong người, Glenn quyết định di chuyển viên đá dưới góc của ngôi nhà ra giữa, rồi dùng hết sức bẩy mạnh lần cuối cùng. Chưa kịp nghỉ ngơi thì cơn bão tuyết đã kéo tới. Anh bước vào nhà, nhóm lửa từ sớm. Sáng hôm sau, khi ra ngoài thì thấy cả dãy núi phủ lớp tuyết trắng mịn. Đến thời điểm này trong năm, đàn tuần lộc bắt đầu di cư ngang qua vùng này. Đã 1 tháng trôi qua kể từ khi Glenn săn được con nai sừng tấm. Nếu có cơ hội săn được thêm một con tuần lộc, anh sẽ không bỏ lỡ. Trên đỉnh núi cao, bóng dáng đàn tuần lộc xuất hiện, nhưng chúng vẫn còn ngoài tầm bắn và có vẻ cũng chưa định xuống núi. Suy nghĩ một lúc, Glenn quyết định quay về với thịt nai của mình. Nhưng đúng lúc đó, tiếng sói tru vọng về từ xa, khiến Glenn lập tức cảnh giác. Thịt tuần lộc có thể bỏ qua, nhưng sự hiện diện của sói khiến anh không thể làm ngơ. Lần theo tiếng sói, Glenn thấy đàn quạ bay vụt lên phía xa, nơi đó cách trại chừng 800 mét. Anh muốn tranh ít thịt với bầy sói, nhưng một con suối nhỏ chắn đường khiến anh phải chậm rãi từng bước. Chạy dọc theo dấu vết, Glenn thấy bầy sói vừa đi ngang đồng bằng, tuyết rơi từ bụi cây bị đánh bật, vết tích còn rõ ràng. Tiến thêm chút nữa, trên tuyết xuất hiện thịt tuần lộc, nhưng chẳng còn lại bao nhiêu cho Glenn. Có lẽ bầy sói đã no nê, trù vang một trận rồi mới bỏ đi. Phần thịt còn lại chỉ là mẩu vụn, chẳng có gì đáng mong đợi. Anh quyết định trở về nấu một nồi mỡ nai để sưởi ấm cơ thể. Trở về căn lều gỗ, Glenn nhìn đăm chiêu vào miếng thịt cuối cùng trong chiếc nồi sắt. Không phải vì thiếu thịt, mà vì anh đang cân nhắc hôm nay nên ăn đầu hay mình con nai. Trên giàn gỗ bên ngoài, treo lủng lẳng 2 miếng thịt, phần còn lại ở bên cạnh. Anh leo lên thang, tiến đến chỗ lấy thịt. Con nai khổng lồ săn được mùa thu năm nay, giờ đã ăn gần 1/5. Bên trên là những chiếc gạc nai săn được trong nhiều năm, và một lớp tuyết trắng để tránh chim chóc.
Chiếc đầu nai được anh nhấc lên và ném xuống đất, đó là khẩu phần cho nửa tháng tới. Sống suốt nửa năm ở đây, anh phụ thuộc gần như hoàn toàn vào số thịt này, một cảm giác bất an luôn đeo bám. Anh quyết định sau này phải săn thêm một con tuần lộc nữa để dự trữ. Hôm nay, anh sẽ chế biến phần chân nai đầu tiên, nhưng trước hết, anh cần lột đi lớp da bên ngoài. Sau đó, ném cả khúc xương chân vào nồi nước, quá trình ninh xương sẽ mất vài giờ. 2 tiếng sau, mọi dây chằng đã mềm nhũn, trên mặt nước nổi đầy lớp mỡ bông banh. Để có một nồi thạch thịt mịn màng, anh lọc bỏ lớp bọt và xương vụn. Sau cùng, anh thu được một nồi nước dùng, sau khi đông lại nó sẽ như thạch vậy. Tiếp theo, anh đổ thịt ra ngoài cho nguội. Bây giờ đến lúc sơ chế cái đầu. Bên trong có một lớp mỡ dày, đó là thứ quý giá trong thời tiết lạnh này. Khi thiếu carbohydrate, cơ thể cần mỡ để sinh năng lượng. Không lâu sau, anh bưng nồi thịt đã đông thành thạch vào trong, múc một muỗng lớn để thưởng thức. So với cuộc sống tiện nghi hiện đại, anh lại yêu thích sự đơn giản nơi thiên nhiên. Cuộc sống không phải lúc nào cũng ngọt ngào, nhưng lại rất thật. 1 tháng nữa trôi qua, mặc dù thịt nai vẫn còn đó, nhưng giờ thì Glenn đã bắt đầu ngán. Anh cần sự phong phú hơn trong bữa ăn. Hôm nay anh mang theo dụng cụ đi câu cá. 15 chiếc lưỡi câu được móc mồi bằng thịt nai. Câu cá trên hồ băng đầy nguy hiểm vì không nhìn thấy được độ dày của băng tuyết. Một vài chỗ băng khá mỏng, trông vậy nhưng lại nguy hiểm. Glenn dễ dàng đục một lỗ qua lớp băng dày, chưa đến 10 cm. Tiếp đó, anh dọn bớt đi lớp tuyết, rồi thả mồi xuống lỗ băng. Khi lớp băng không quá dày, anh có thể thả nhiều dây câu một lúc để tăng hiệu quả. Chỉ cần một con cá tuyết nước ngọt cũng đủ khiến anh hân hoan cả ngày. Glenn tiếp tục dọc theo bờ sông đặt phần mồi còn lại. Anh dựng gậy trên mặt băng để đánh dấu vị trí. Hôm sau quay lại kiểm tra, càng nhiều lỗ, cơ hội càng lớn. Sau khi hoàn tất lỗ cuối cùng, anh quay về nghỉ ngơi một lát. Sáng sớm hôm sau, Glenn mang dụng cụ trở lại nơi đã gửi gắm hy vọng. Bề mặt nước lại đóng băng sau một đêm. Anh phải đục lại lớp băng để kiểm tra dây câu. Lỗ đầu tiên, không có gì cả. Anh có chút thất vọng. Lỗ thứ hai vẫn trống trơn. Anh thả lại mồi. Hy vọng chờ thêm vài ngày sẽ có cá. Câu cá cũng như săn bắn, không thể vì không có kết quả mà nản chí. Những lỗ tiếp theo cũng chẳng khá hơn. Glenn tự an ủi mình phải kiên nhẫn. Còn lại một lỗ cuối cùng, anh bước đến, lại tiếp tục khoan băng kiểm tra. Khi kéo dây câu lên, chẳng có điều kỳ diệu nào xuất hiện. Glenn thả lại dây, vì mồi vẫn còn, nghĩa là vẫn còn hy vọng, cùng lắm là chờ thêm vài đêm nữa. Sáng sớm hôm sau, trời chưa kịp sáng Glenn đã dậy kiểm tra tiếp. Anh khoan từng lớp băng, đi qua cả chục lỗ liên tục, đến lưỡi câu cuối cùng, vẫn chẳng có kỳ tích nào. Nhưng có lẽ anh chẳng cần kỳ tích, và cũng chẳng tin vào điều đó. Không hiểu vì sao năm nay cá chẳng buồn cắn câu, mấy ngày trời chẳng thu được gì. Tiếp tục cũng chỉ phí công vô ích, anh đành thu đồ nghề, trở về nhà ăn thạch thịt nai cho mát ruột. Mùa cực đông ở Bắc Cực bắt đầu trở nên khó sống. Hôm nay, mặt trời chỉ lấp ló ngay trên đường chân trời. Vài hôm nữa thôi, ánh sáng ban ngày sẽ biến mất hoàn toàn. Vào thời khắc này mỗi năm, anh luôn phải giữ cho trại ấm áp. Hồi mùa thu, anh mới chuẩn bị được một phần, giờ thì phải vào rừng xa, tiếp tục đốn củi dự trữ. Glenn đến chỗ đống củi đã gom trước khi tuyết rơi. Hồi ấy vận chuyển vất vả, giờ có xe trượt tuyết thì nhẹ nhàng hơn. Trên đường về, anh xém nữa thì bị đống củi tông vào chân. Mùa này mà bị thương thì khó chịu phải biết. Trở về nhà cùng xe củi nặng trĩu, anh lôi ra chiếc cưa dài 1 mét mới mua ở Fairbanks. Người bán quảng cáo cưa cực kỳ bén. Anh liền mang dụng cụ cùng xe trượt vào rừng sâu. Đứng trước một thân cây chết khô trong rừng rậm, anh xác định hướng đổ rồi bắt đầu hành động. Trước tiên vẫn cần dùng rìu để mở một khoảng trên thân trước. Âm thanh công cốc phát ra, cho thấy dấu hiệu bên trong mục nát. Anh cẩn trọng dùng cưa tạo khe, rồi chèn nêm giữ lại, để tránh bị cây đổ lệch hướng. Chỉ một nhát rìu cuối cùng, thân cây đổ đúng hướng như anh tính toán, hoàn hảo. Glenn bắt tay vào cưa khúc để dễ vận chuyển.
Nhiều người không biết, gỗ mùa đông cứng hơn do tích tụ tinh bột dưới vỏ cây. Vừa chẻ đôi thân cây, anh mừng vì phần trong không bị mục. Đây là lần đầu anh chặt cây to thế này. Glenn tò mò đếm từng vòng năm. Cây này khoảng 160 tuổi, còn hơn tuổi đời của anh. Bây giờ là lúc mang gỗ về nhà. Sau khi chuyển về, Glenn sẽ cần 2 đến 3 ngày để xử lý hết chỗ này. Không khí trong lành và khung cảnh tĩnh lặng khiến anh thấy thư thái lạ thường. Công việc cũng trở nên hứng khởi hơn. Với Glenn, đây chính là khoảng thời gian hạnh phúc nhất. Một tháng nữa qua đi, thời tiết đã bắt đầu ấm dần lên. Thịt nai sừng tấm săn được từ hồi thu cũng đang giã đông. Vẫn còn rất nhiều chưa dùng hết, lại thêm con tuần lộc tình cờ mới săn được hôm trước, nên anh cần một ngôi nhà để xông khô và bảo quản thịt. Glenn nhanh chóng chọn những cây khô và bắt đầu chặt hạ. Chặt xong một cây, anh lại chuyển sang cây khác. Sau đó, anh vận chuyển hết ra hồ băng. Tiếp theo, anh dùng chiếc xe banh đục thật lực xuống mặt băng để tạo lỗ, rồi dựng đứng cây gỗ làm cột trụ cho giá treo thịt. Giá phải đủ chắc để chịu được hơn 250 kg. Sau đó, anh múc nước tưới quanh chân cột để nước đóng băng giữ chặt thân cây. Làm xong một cột, Glenn tiếp tục với những thân gỗ còn lại. Vừa làm, anh vừa dội nước để băng tự nhiên giữ chặt chúng. Bốn trụ chính đã đứng vững, giờ có thể đặt khung gác ngang lên đỉnh. Nếu bảo quản đúng cách, số thịt này đủ dùng đến mùa hè. Anh trèo lên thử độ chịu lực. Tiếp theo, anh đặt 2 thanh ngang lên 2 cột đối diện, tạo thành khung treo thịt. Sau đó, anh thêm một thanh giữa để cố định khung vững hơn, cấu trúc đơn giản nhưng đảm bảo hiệu quả. Tiếp đó, anh dùng dây thừng để cố định các cây xả lại với nhau, đồng thời ghép thêm các khúc gỗ nhỏ để làm mái. Sáng hôm sau, anh tiếp tục hoàn tất phần còn lại, lợp nốt phần mái bằng tấm bạt. Như vậy là có thể treo thịt được rồi. Thịt phơi khô là món lý tưởng cho những chuyến đi mùa hè. Bắt đầu từ phần đùi sau của thịt tuần lộc, vẫn còn lớp da bọc bên ngoài. Sau khi sơ chế, anh có thể thưởng thức món này suốt cả mùa hè, cắt thành từng lát mỏng, treo lên để hong gió. Như vậy, mùa đông ở kỳ này cũng chính thức khép lại. Xuân hạ qua đi, trực tiếp đón mùa thu tới. Hôm nay, Glenn lại bắt đầu hành trình trên chiếc xuồng độc mộc. Anh chuẩn bị tích trữ củi cho mùa đông tiếp theo, đồng thời tranh thủ xem có thể câu được con cá nào dọc đường hay không. Ở đây có một loài cá đầu dẹp, miệng rộng như mỏ vịt, là loài cá chó. Anh đã bắt được mấy lần. Thuyền vừa cập bờ, anh cùng chiếc cưa quen thuộc bắt đầu tìm cây để đốn. Đây là lần đầu tiên anh chọn chặt ở khu này, một cây thông khô với thân cong vẹo lọt vào tầm ngắm. Anh vung rìu và bắt tay vào việc. Gỗ anh chặt đều là loại đã khô, khi đốt sẽ cháy mạnh hơn. Gom được một ít củi, anh lên thuyền bắt đầu đi câu cá. Anh lặng lẽ trèo xuồng áp sát vào bờ, nơi có những khóm cỏ rậm rạp, chỗ cá chó thường đến đẻ trứng. Đột nhiên, cần câu khẽ rung, có gì đó mắc câu. Sau một hồi giằng co, anh dùng gậy lôi con cá chó to tướng lên. Nhìn cái đầu của nó mà xem, thế là anh có luôn cả bữa trưa lẫn bữa tối, rồi bụp một cú dứt khoát. Anh trèo xuồng quay về bờ, chất đống gỗ lên để một chuyến trở về hết. Củi đã chất thành núi bên bờ. Con cá chó anh bắt cũng được mang về. Lúc này gió bắt đầu nổi, anh lấy ra một loại nấm khô để nhóm lửa. Nhiều năm qua, kỹ năng sinh tồn của anh chẳng thua gì chuyên gia. Anh lấy chiếc khoan tay tự chế, ép xuống tấm ván gỗ bạch dương, xoay nhanh để sinh nhiệt. Một nhúm tàn cho vừa bén, anh nhanh tay rắc nấm lên, khói dày đặc bắt đầu bốc lên, thổi một hơi vào là lửa bùng cháy.
Trong lúc chờ chín, Glenn chia sẻ, sắp tới, anh sẽ trở về nhà vài tuần, sau đó sẽ quay trở lại. Chẳng bao lâu sau, cá đã chín. Anh nếm thử một miếng, đúng như anh tưởng, ngọt mềm và tươi rói. Cá chó mùa này đúng là đặc sản. Glenn lái chiếc xe thuê trên con đường nhỏ ở Fairbanks. Năm nào anh cũng quay lại thành phố sống một thời gian, năm nay cũng không ngoại lệ. Sau khi thăm và ở bên gia đình, anh bắt chuyến thủy phi cơ quay lại dãy núi Bruce. Phi công Maurice đã chờ sẵn từ lâu, ngồi trên máy bay, nhìn về những ngọn núi khổng lồ phía xa. Hành trình dài hơn 300 km, băng qua rừng rậm ở quận Drama rồi bay thẳng về phía bắc. Dưới kia là đàn tuần lộc đang tung tăng tìm kiếm thức ăn. Sau khoảng gần 2 tiếng bay, máy bay đã hạ cánh ngay trước cửa nhà anh. Chỉ trong chớp mắt, từ mùa thu chuyển thẳng sang mùa đông. Lặng một chút ngắm phi công khuất dần vào bầu trời, cho tới khi cả tiếng động cơ cũng tan biến, anh lại trở về với sự tĩnh lặng quen thuộc. Ngày thứ hai sau khi trở lại, dãy núi Bruce đón anh bằng một trận tuyết lớn, dù chưa kịp gom hết thực phẩm trong mùa đông. Nhưng lúc này, việc quan trọng nhất vẫn là củi. Anh mang theo rìu và cưa, cùng chiếc ván trượt tuyết. Trong rừng kia, có không ít cây đã chết khô. Anh chọn một cây rồi bắt đầu công việc. Tuyết tạt vào mặt, nhưng cũng không khiến anh chùn bước. Với Glenn, công việc này còn thú vị hơn ngồi bàn giấy nhiều. Sau một hồi hì hục cưa lừa kéo xẻ, anh đã thu được một xe gỗ nặng trĩu. Giờ là lúc lên đường trở về nhà. Anh kéo chiếc xe trượt chở đầy củi về nhà. Lớp tuyết trắng đã vương vãi đầy trên đất, tuyết mới đầu mùa trông thật đẹp. Ngồi trong căn lều gỗ, làn khói bếp nhẹ bay giữa trời tuyết mịt mùng, còn tâm trí anh thì lãng đãng về một buổi đi bơi. Dứt lời, anh cởi quần áo và chạy thẳng xuống hồ nước lạnh ngắt.